khi thế giới này thực sự yên ổn. Đã từng có một cuộc chiến khiến trời rung, đất nứt, núi lửa gầm thét. Đó là cuộc chiến giữa các vị thần trên đỉnh Olympus. Và những sinh vật khổng lồ đáng sợ nhất từng xuất hiện, Gigantes, sau khi đánh bại các Titans. Thần Zeus trở thành vị thần tối cao, thiết lập trật tự mới cho vũ trụ. Các vị thần trẻ ngự trị trên Olympus. Luật lệ được thiết lập. Thế giới dường như bước vào một kỷ nguyên ổn định, nhưng không phải ai cũng chấp nhận điều đó. Dưới lòng đất sâu thẳm, nữ thần Gaia, đất mẹ của vạn vật, vẫn chưa nguôi cam giận. Bà đau xót cho những đứa con Titans, bị rớt trừng phạt, bị giam cầm vĩnh viễn trong bóng tối của Tartarus. Từ nỗi đau ấy, Gaia bắt đầu nuôi dưỡng một ý định phục thù. Bà tìm đến những đứa con khác của mình. Những sinh vật sinh ra từ máu của bầu trời Uranus. Khi ông bị thương, chúng được gọi là Gigantes. Gigantes không giống bất kỳ sinh vật nào từng tồn tại. Thân hình chúng cao lớn như núi. Nửa trên là người, nửa dưới là những con rắn khổng lồ cuộn xoắn. Râu tóc rậm rạp như rừng già. Ánh mắt hoang dại, hung tợn. Mỗi bước chân khiến mặt đất rung chuyển. Chúng khoác giáp sáng lóa, tay cầm giáo dài và khiên lớn. Sức mạnh đủ để nhấc bổng núi non. Nhưng Gigantes có một điểm yếu. Chúng không bất tử. Chúng chỉ có thể bị giết khi một vị thần và một người phàm cùng ra tay. Đây chính là quy luật mà Gaia đặt ra cho số phận của chúng. Gaia còn biết đến một bí mật khác. Một loại thần dược mọc lên từ đất. Nếu uống vào, Gigantes sẽ trở nên bất tử. Da thịt cứng như đồng sắt. Vũ khí không sao xuyên thủng. Gaia tiết lộ bí mật này cho các con mình. Và hy vọng chúng sẽ tìm được thứ thần dược ấy. Nhưng Zeus cũng biết, ngay khi nhận ra âm mưu của Gaia, Zeus lập tức hành động. Thần ra lệnh cho Helios, mặt trời, Selene, mặt trăng, và Eos, nữ thần bình minh, ngừng chiếu sáng xuống mặt đất. Trời và đất chìm trong bóng tối tuyệt đối. Không ánh sáng, không dấu vết. Không ai có thể tìm ra thần dược, cuộc chiến không thể tránh khỏi. Gigantes nổi dậy. Chúng nhấc những ngọn núi khổng lồ, ném thẳng lên đỉnh Olympus. Đá va vào đá. Không gian rung chuyển. Chúng đốt lửa từ mặt đất, để ngọn lửa liếm lên tận bầu trời. Hy vọng thiêu rụi nơi ở của các vị thần, nhưng Olympus không sụp đổ. Ngọn lửa không thể chạm tới nơi ở của thần linh, và rồi, sự đáp trả bắt đầu. Từ bầu trời tối sầm, sấm sét của Zeus giáng xuống dữ dội. Tiếng nổ vang dội khắp không gian. Mặt đất nứt toác. Bầu trời xé rách bởi những tia chớp ngoằn ngoèo. Cuộc đại chiến của thần linh chính thức bùng nổ. Gigantes không lùi bước. Chúng xếp chồng núi đá lên nhau, tạo thành những bậc thang khổng lồ. Leo lên Olympus, với quyết tâm tiêu diệt các vị thần. Tình thế trở nên cực kỳ nguy cấp. Trước hiểm họa ấy, Zeus buộc phải cầu cứu một người phàm. Tên của chàng là Hackquin. Hackquin không phải một người trần bình thường. Chàng mang trong mình sức mạnh vượt xa con người. Sức mạnh sánh ngang thần linh. Khi Hackquin xuất hiện trên chiến trường, cục diện bắt đầu thay đổi. Chàng dùng sức mạnh phi thường, xô đổ những chồng núi mà Gigantes dựng lên. Núi đá sụp đổ ầm ầm. Gigantes mất thăng bằng, rơi từ trên cao xuống mặt đất. Ngay khoảnh khắc đó, rớt giáng sấm sét. Athena phóng lao. Hera tung sức mạnh thần thánh. Apollo bắn tên rực lửa. Dionysus lao vào giao chiến điên cuồng, còn Hackquin giương cây cung thần của mình. Những cơn mưa tên trút xuống không ngừng. Gigantes ngã gục từng kẻ một, kẻ chết, kẻ bị thương. Kẻ sống sót thì hoảng loạn bỏ chạy. Cuộc chiến đi đến hồi kết. Dấu vết của trận đại chiến ấy vẫn còn in hằn quanh vùng Địa Trung Hải. Trên sườn núi lửa Etna, người ta tin rằng vẫn còn dấu chân của Enceladus, một Gigantes bị rớt chôn vùi dưới lòng đất. Mỗi lần Enceladus cựa mình, núi lửa lại phun trào. Nhiều vùng đất ở Hy Lạp và Ý mang dấu tích bị lửa chiến tranh thiêu đốt, đến khô cằn, nứt nẻ. Đó là ký ức còn sót lại của cuộc chiến giữa thần linh và khổng lồ. Cuộc giao tranh ấy còn rất nhiều trận đánh khác. Athena đánh bại Alcyoneus. Apollo hạ gục Ephiantes. Hera cùng rớt quật ngã Porphyrion. Và đặc biệt, Prometheus
một Titan, đã đứng về phía Zeus, giúp các vị thần trẻ giành chiến thắng. Cuối cùng, các vị thần trên Olympus một lần nữa chiến thắng. Trật tự mới của vũ trụ được khẳng định bằng sấm sét, máu và lửa. Từ đó, thế giới bước vào kỷ nguyên của các vị thần Olympus. Nhưng đâu đó, dưới lòng đất sâu thẳm, tiếng gầm của Gigantes vẫn còn vang vọng.